Okay, so đây cái này chúng mình đi đi English grade 10 countries and nationalities. Nationalities. Okay. Ở bên Tây hay năng và sinh chi được chuẩn chi. Những chỗ này tuổi và ta bây giờ mơ flag và tôi chia ta chia bên Tây vậy nhé. Thì mớiคือ Cambodia. Okay. Campuchia những này nhé bạn. รูปเรียงแบบนี้ตาจีบดีไว้นะ yeah Thailand โอเค yeah Thailand yeah แบบนี้แบบต้องประเทศไว้ได้เวียดนามโอเคเวียดนามนี่ yeah France โอเค France ก็คือประเทศฝรั่งนะแบบโอเคไทยเวียดนามฝรั่งโอเคแบบนี้ number 5 Yeah, what is that? Number 5. Britain. Yeah. Britain. Actually, we check quốc bảo lệ. Okay. Number 6. Number 6. Canada. Okay. Canada. Okay. Cứประเทศ Canada. Number 7.ประเทศไหนได้บ้าง China. Okay. China. Okay. China. Number 8. They not there. Okay. Sure. America. America. Cứ America nhé, chân America. Number 9. See? Japan. Japan. Okay.ประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่น Japan. Okay. Japan. Number 10. They not there. Spain. Okay. Spain. This is mine. Okay, ta lấy một hiệp nhé. Yeah, I am from Cambodia. Yeah, I am Cambodian. Okay. I am from Britain. I am British. Okay. Chứ như một hiệp để na am from. Yeah, I am from. Okay. Bây giờ chương trình với gì đó am như bộ chúng mình làm chương trình đang tới đó. Okay. Yeah. So, what is your nationality, everyone? Sure, you are Cambodian. Ta lấy những copy tàng này tới hay như là bình bị chối và nhé, bình bị chối được nóng ở chỉ đó đi. Đâyคือ hai phí countries,ประเทศ đây hai phí nationality, nationalities, yeah, nationalities, ประเทศนี่สิจีนvà okay, liên Cambodia, yeah. Cambodia, chỉ là về chương trình Campuchia, nhé, và tôi chỉ mấy bây giờ vậy, okay, chẳng tôi chỉ Cambodia đấy, yeah, Cambodia, okay, yeah, Cambodia, yeah, rồi mình biết, là an tâm nhóm đấy và Japanese cứ chương trình Nhật Bản rồi sinh chiết Nhật Bản và chẳngประเทศ Nhật Bản những sẽ mấy Japan và những ca an và khó khăn đấy là vìประเทศhay đang sinh chiết ngữ an khó khăn Japan đi Japanese và okay. Japan. Okay. Ini nama kita. Okay. Canadian. Okay. Canadian. Okay. Canadian. Và cứ chữ chiếc Canada. Canadian. Trongประเทศ Canada. Yeah. Canada. Okay. Canada. Và chắc là viênประเทศhay năng sản chiết chẳng hạn không liên tỷ tuổi nhé việc bạn nhé. Dạ. Canada. Này này ở và Canada. Dạ. Về sản chiết Canadian nhé bạn nhé. Okay, British. Yeah, okay, British. Và về bật nào tập đoàn từ đây và tế được cái chặng của bóng lấy và
British và đó tới anh tới Britain đấy kìa tới Britain ok Britain ở America và có thể America thì là về nationalities okay. Ở American thêm về n tới cho vậy nhé ở American ok từ chân chiết Americ và ok Thái và cứ chân chiết Thái ok chứ một thể Thái thằng mày tới Thailand ok Thailand ok Thái Thailand yeah Spanish cứ chôn chiết Espagne nhé Repel và tên Espagne Spain đấy Spain ok hay là Spain Pel chôn chiết sân bay tới ai vậy nhé Spanish ok Spanish Việt Nam vào thì Việt Nam vậy là Pel chôn chiết Việt Nam sân bay tới Vietnamese okay. Vietnamese okay Vietnamese okay French okay. French chân chiết Bà Răng tên Bà Răng tới bây tới France okay France Bate ada France Bate ada France về chân chiết French okay vậy nhé ok yeah. Ta hãy mở tiếng China okay. China từ Tây và Tây chân từ chân chiết chân Chinese ok Chinese yeah, Chinese yeah. Và ở đây anh đi ăn là bọn ăn làng Vinh nhé cho mười nhộng ta Cambodia Cambodian Japan Japanese Canadian Britain British American Thailand Thai Spain Spanish Vietnamese France French China Chinese ok sự khác bây giờ chữ ba chúng tôi sẽ sẽ lên và dưới yeah. Ok lần này đây chỉ là bài step để bọn môi và giờ liền nó không nặng nhé và ở đây giờ mình phải tiết section 4 so here you put the words in the correct order so you write the answers in your notebook everyone so like here these are the words in the wrong order so you reorder them to make the correct sentences okay to make it meaningful so you need to find the subject the verb and what is after the verb okay. Giới thiệu sẽ đâu ta với đây chỉ subject hơi bị là đây chỉ verb hay là rồi verb đó này ta admin vậy rồi biết tới sạp sòng đó và bình đi ở địa bàn á và ok ở đây là cái này và cái nào nếu cho gì là mua lì lá cái chia chân chiết Espagne những đã thay lì lá is Spanish okay.
number 1 here until number 7 you spend about 10 minutes yourself to write these jumbled words into correct sentences. Okay, and then you come here and check with me. Yeah. ឥឡូវអ្នកនរគ្នាចំណាយពេលធ្វើខ្លួនឯង10នាទីហើយពេលធ្វើហើយយកមកឆែកចម្លើយជាមួយខ្ញុំណាអូខេតើយើងរៀបឲ្យត្រូវយ៉ាងម៉េចណាជាបាទអូខេ number 1 អូខេតោះខ្ញុំអានសុំអានខ្ញុំអត់សេទេបាទសុំអានតែម្ដងបាទ Yumi okay Yumi is from Japan. Okay. Yumi is from Japan. Okay, you see that one, but number 2. You may tell you about number 2. Okay. Okay. I am Tony, and I am American. Okay. I am Tony, and I am American. Okay, but yeah. Number 3. Remember, she is from Vietnam. Okay. She is from Vietnam. Okay. Number 4. Yeah. My students are Cambodian. My students are Cambodian. Okay. សូមបញ្ជាក់ឡើងវិញថាឲ្យតែពាក្យដែលយើងផ្ដើមប្រយោគណាយើងត្រូវតែសរសេរជាអក្សរធំគឺអក្សរខាងដើមធំណាបងយើងបាទឧទាហរណ៍នេះ she គឺ s ធំណាបាទហ្នឹងហើយឲ្យតែពាក្យណាយើងយកមកផ្ដើមប្រយោគយើងសរសេរអក្សរធំទៅលើអក្សរដំបូងរបស់យើងកុំភ្លេចណាបាទ Okay. Number 5 មានទេយើង number 5 Okay. Okay, this is my family, and we're okay Canadian. Okay, this is my family, and we're Canadian. Okay, this is my family, and we're Canadian. Yeah. Number 6. Okay. Maybe teacher, British, Irish. Okay. My teacher. Okay, my teacher is British. Okay. My teacher is British. Number 7. They are from France. They are from France. Okay. តោះឥឡូវអ្នកនេះអនុវត្តអានឡើងវិញជាមួយខ្ញុំអានឡើងវិញជាមួយខ្ញុំហើយយើងបាទអានជាប្រយោគពេញលេញតែម្ដងបាទជាប្រយោគត្រឹមត្រូវណាតោះ 1. Okay. Yumi is from Japan. 2. I'm Tony and I'm American. 3. She is from Vietnam. 4. My students are Cambodian. 5. This is my family and we're Canadian. 6. My teacher is British. 7. They are from France. Okay. បាទចឹងយើងមើលបន្តមកទៀតបាទចឹងនៅកន្លែងនេះយើងឃើញទង់ជាតិណាបាទយើងបាទចឹងពីដើមទីមកខ្ញុំព្យាយាមបង្ហាញឲ្យយើងឃើញថាតើទង់ជាតិហ្នឹងគឺប្រទេសអីណាបាទចឹងឥឡូវយើងឃើញទង់ជាតិយើងអាចដឹងទៅដល់ប្រទេសណាបាទឬក៏យើងអាចបើយើងនេះយើងអត់ច្បាស់យើងឆែកខាងក្រោយវិញណាបាទចឹងយើងស៊ីបានពីប្រយោគសម្រាប់ប្រយោគមួយណាបាទសម្រាប់ឲ្យរូបភាពមួយណាចឹងទី1យើងនិយាយថាមកពីណាអញ្ចឹងមកពីណាគឺមកពីប្រទេសណាអញ្ចឹងហ៎បាទទី2សញ្ជាតិអ្វីអញ្ចឹងបើនិយាយពី from គឺមកពីប្រទេសណាមួយហើយណាបាទតែពេលសញ្ជាតិអ្វីគេថា B is អីទៅបាទ she is ទៅបូកជាមួយនឹងពាក្យដែលបង្ហាញពីសញ្ជាតិហ្នឹងទៅណាបាទឧទាហរណ៍ជា she is from Cambodia. She is Cambodian អូខេបាទហ្នឹងហើយណានិយាយពីសញ្ជាតិគឺ she is Cambodian អូខេអញ្ចឹងទៅពេល number 1 នេះតើយើងដាក់ he ក៏ she គឺ he ដែរបាទទៅជាប្រុសបាទយើងប្រុសណាអញ្ចឹងយើងដាក់ he ហើយណាបាទអូខេអញ្ចឹងយើងថាម៉េចបាទគឺ
នេះគឺទូជាប្រទេសអេស្ប៉ាញណាអូខេយ៉ានិយាយថាម៉េច he is from Spain he is from Spain អូខេ he is Spanish អូខេបាទដល់អានដល់ខ្ញុំ he is from Spain he is Spanish បាទយើងស៊ីខ្លួនឯងទៅបាទសាតែពាក្យអស់នេះយើងរៀនអស់ហើយហ្នឹងណាបាទ number 2យើងមើលយើងបាទគាត់ទៅដល់លើខ្លួនគាត់ទាំង3អ្នកចូលគ្នានេះណាបើគាត់ណែនាំប្រាប់យើងហ្នឹងបាទទាំង we បាទ we គេបាទ we are from Thailand okay we are from Thailand we are Thai okay we are Thai number 3មើលទូជាតិអីគេបាទអូខេអញ្ចឹងយើងសំដៅទៅលើបាទគាត់ទាំងពីរនេះដែលជាជនទី3បាទណាគឺ they បាទ they បើពីថា they ណាអញ្ចឹង they គេបាទ they are they're from Japan they're from Japan they're Japanese they're Japanese okay number 4បើរៀបតាមប្រទេសណាដែរបាទគឺ French right ជាតិបារាំងណាបាទ I am from France I am from France I am French okay I am French okay I am French okay. number 5 okay it is from China okay. it is from China it is Chinese okay yeah សត្វក៏ដោយគឺយើងអាចនិយាយថាបើសិនសត្វនោះជាកម្មសិទ្ធិណាឬក៏គឺជាអត្តសញ្ញាណរបស់ប្រទេសណាមួយបាទយើងចាត់ទុកថាវាជាសញ្ជាតិហ្នឹងដែរណាបាទអញ្ចឹង it's Chinese បាទណាជាសញ្ជាតិក៏មកពីប្រទេសហ្នឹងអញ្ចឹងបាទណាបាទអំណាចណា okay choose a country okay from activity 1 and tell 5 people where you are from and what your nationality is okay but I am from France I am French yeah យើងដើរណែនាំខ្លួនឯងនេះទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិណាណាអូខេប៉ុណ្ណឹងបាទវិទ្យាយើងវាប៉ុណ្ណឹងណាអូខេអញ្ចឹងមានចំណុចអីអាចសួរថែមនៅក្នុង comment ណាបាទឬក៏អាចឆាតចូលក្នុង Telegram របស់ខ្ញុំបានណាអូខេAny question, please raise in the Telegram or you can comment in the video. Thank you for your comment. See you later, everyone.